ऑलराइट। तो हम आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। मैं फाउंडर एंड सीईओ यूनिकॉर्न ब्रदर्स एंड इन्वेंटर ऑफ रेलवे टेक्नोलॉजी। Ờ, Hôm nay là mình sẽ bắt đầu chương trình. Họ là người chú của công ty. Bạn ấy vừa giới thiệu Unicorn. Bạn ấy là giám đốc của Unicorn Brother. ऑलराइट, जैसे कि हमें पता है कि हम वियतनाम में लगभग पिछले 1.5 साल से काम कर रहे हैं और अभी इसी महीने सिर्फ 2 दिन बाद ही hमें 2 साल पूरे हो रहे हैं। Mình đang phát triển ở bên Việt Nam hơn một năm rưỡi rồi. Tầm 16 tháng. Với cả sau 2 ngày nữa mình sẽ một năm rưỡi đã xong ở Việt Nam. Vâng. बिल्कुल, हम हर दिन हर महीने प्रोग्रेस कर रहे हैं। अपनी बड़ी कम्युनिटी को फॉर्म करने में हम कामयाब हो रहे हैं। ना सिर्फ वो वियतनाम, बल्कि अब हम अफ्रीका में भी बहुत अच्छे तरीके से लीड कर रहे हैं और उसके साथ ही कुछ अफ्रीकन कम्युनिटीज यूरोप में भी काम करना स्टार्ट कर दिया है। Mình đang phát triển cho các nước ra ngoài, ví dụ là nước Mỹ và nước Đức các thứ. Mình đang phát triển hiện tại đang phát triển ở nhiều nước, với cả mình cũng muốn phát triển ở bên Việt Nam. जी बिल्कुल। और हम कुछ अपडेट्स पर आज बात करने वाले हैं, क्योंकि जब भी कोई स्पेशल सेशंस होते हैं तो हम उसमें हमेशा अपडेट्स पर फोकस करते हैं। और मुझे यकीन है कि आपको वो टेक्नोलॉजी बहुत अच्छे से समझ में आती है जिसका नाम रेलवेंट टेक्नोलॉजी है। Hôm nay mình sẽ nói chuyện tiếp tục về cặp nhất, ờ, và mình sẽ nói chuyện tiếp tục về railway, công công an công nghe, ờ, công nghe đường sắt. Vâng. ऑलराइट। तो आइए चलिए शुरू करते हैं आज के सबसे पहले अपडेट के साथ में। राइट, और वो अपडेट कुछ इस तरीके से है कि Hôm nay mình sẽ giới thiệu một cặp nhất. Với cả cặp nhất, hôm nay bạn ấy sẽ chia sẻ như thế này này. Ừ. हाँ जी, ऑलराइट, कैसे? हाँ, कि सबसे पहले हमने एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के साथ कोलैबोरेशंस किए हैं, जहां पर हम रेलवेंट टेक्नोलॉजी के सेकंड स्टेज के स्केल एक डाउन पायलट प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं। सर, दोबारा बोलना पड़ेगा एक बार आपको। अ, हाँ, एक एक लाइन में सर. ठीक है। हमने एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के साथ में कोलैबोरेशन किया है। Mình vừa được kết nối về một công ty sản xuất manufacturing. किस चीज manufacturing सर? रेलवेंट टेक्नोलॉजी का हाँ. स्केल डाउन पायलट प्रोजेक्ट। Ờ, sản xuất công nghệ về railway. Mình vừa đã ờ, ờ, kết nối được về một công ty như thế. Bạn ấy muốn जी, chia sẻ. Vâng. राइट। और ये जो पायलट स्केल डाउन पायलट प्रोजेक्ट जो है, mọi người इसमें có mọi người có hiểu được skill on pilot project không, hay là cái đấy là em sẽ để phiên dịch bằng tiếng Việt cho mọi người hiểu, hay là mọi người अ, có hiểu cái này không? इसमें Skill. हम Vâng. कंप्लीट हाँ. इसमें हम पहली बार इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ्लक्स को यूज करने वाले हैं, जिसके थ्रू हमें अनइंटरप्टेबल एंड अनस्टॉपेबल इलेक्ट्रिसिटी मिलने वाली है। Cái này là lần đầu tiên mà mình đã phát triển về technology này, về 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 công nghệ về này. Đây là công nghệ này là liên quan về. एक बार दोबारा बोलना क्या होता है ये? सर, एक बार दोबारा बोलना. अनइंटरप्टेबल एंड अनस्टॉपेबल इलेक्ट्रिसिटी मिलने वाली है, और जब जब कोई भी ट्रेन उधर नहीं होगी। Uninterruptible
ờ, có nghĩa là mình sẽ có cái điện ấy luôn luôn. ओके, À, ठीक है। आप मुझे बोलेंगे जब भी मैं नेक्स्ट जी सेंटेंस सर। में जी बोलूंगा, सर। ठीक है। जी। ऑलराइट, ठीक है। इसके साथ ही कुछ बड़ी मीटिंग्स, राइट, जैसे कि एक मीटिंग कल प्लान्ड है, तो हमें वहाँ से कुछ बड़े अपडेट्स देखने को मिलेंगे जहाँ पर इंस्टीट्यूशनल कोलैबोरेशंस होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा हैं। Mai mình cũng chuẩn bị có một cái họp. Trong cái họp đấy ờ, mình cũng phải biết rất là nhiều là về ở đây có nhiều trường học muốn cũng liên hệ với mình, với cả cũng muốn phát triển ra về mình, thì mai mình sẽ đã có mình đã hẹn một họp rồi ấy. Mai mình sẽ nói chuyện tiếp tục về công ty đấy để mình phát triển ra dễ hơn. Với cả mình ये cũng से phải giới thiệu công ty mình. Vâng. ये सेम वैसा ही है जैसे हम HITC वियतनाम को देखते हैं, राइट। यहाँ पर एक Đây, बड़ी संस्था है। đây là giống nhau, mình đang làm chỗ HIC Việt Nam. ये सेम है HIC Việt Nam जैसा। जैसे HITC वियतनाम में है वैसे ही उससे बड़ी संस्था इधर भारत में है वो। Giống kiểu HITC của Việt Nam ấy, thì Ấn Độ cũng có giống nhau cái đấy như thế. Cái đấy là cũng là giống nhau như thế. HITC Việt Nam. यस, जिसके माध्यम से हमें टेस्ट रिपोर्ट्स लेने में, राइट, इसके टेस्ट रिपोर्ट लेने में आसानी होती है। इसकी फिजिबिलिटी रिपोर्ट भी हमें आसानी से प्राप्त हो सकती है, होगी। Từ cùng nghe đấy thì mình cũng phải đã được một cái report báo cáo, với cả ờ, mình cũng phải được biết là có vấn đề gì các thứ, là mình sẽ biết được cái đấy rõ ràng hơn từ cái RTC report. हाँ, हाँ जी। ये रिपोर्ट्स ना सिर्फ हमें भारत में, बल्कि इन रिपोर्ट्स को, इन फिजिबिलिटी टेस्ट रिपोर्ट्स को अगर हम दुनिया के किसी भी देश में लेके जाएं तो ये वैलिड होती हैं। Nếu mà mình lấy ra cái report không phải là trong Ấn Độ, mà nếu mà mình lấy ra cái report từ các nước ngoài khác thì cái đấy là cũng dùng được, không có vấn đề gì. हाँ, और ऐसा करना क्यों जरूरी है? क्योंकि हमारे जो प्रोजेक्ट्स हैं, जो रेल विंड टेक्नोलॉजी प्रोजेक्ट्स हैं, राइट, ये प्रोजेक्ट्स गवर्नमेंट के साथ डायरेक्टली एसोसिएट होकर आगे बढ़ते हैं। Tại vì là các dự án này là liên quan về government, liên quan về chính phủ của Ấn Độ, nên là cái đấy là cố định luôn. राइट, एंड यस, दूसरी सबसे बड़ी चीज़ें कुछ और मैं बताना चाहूँगा, जैसे कि मैं शेयर करता हूँ आपके साथ ऑन स्क्रीन, राइट, Và वो hai, है, bạn ấy sẽ chia sẻ trên máy tính, trên screen. Bây giờ राइट, bạn chỉ chia. Ừ. ये हमारे लिए एक और गुड न्यूज़ का काम करती है, ये हमारे लिए एक और गुड न्यूज़ है। Đây là một, đây là cũng là một rất là tin tốt, tin tốt. Bạn ấy đang chia sẻ, जी, cô đang. ये हमने कॉपीराइट्स लिया है, राइट, भारत से AI सोल में। आपको याद होगा हमने पिछले वाले जूम के अंदर कुछ AI सोल के बारे में भी बताया था, जो हमारी एक दूसरी नई टेक्नोलॉजी है, जिसको हम लोग पिछले लगभग 8 महीने से काम कर रहे हैं। Cái dự án này là mình đang phát triển tầm 8 tháng, bắt đầu 8 tháng trước rồi. Cái đấy là liên quan ở gì cái लिए Seoul cái लिए. AI सोल, बस उसको नाम बोलना है, AI सोल, ये समझ Đây là लेना। gọi là AI Fall. Lần trước họ cũng chia sẻ với mọi người, với cả giải thích cho mọi người rồi ấy, về dự án này. एंड एक्सपेक्टेड 2027 जनवरी में ये इसका जो एप्लीकेशंस है, MVP वर्जन्स जो हैं, ये आपके फ़ोन में देखने को मिलेंगे, एप्पल Ờ, स्टोर, प्ले स्टोर पर। कब से सर? जनवरी 2027।
Ờ, tháng 1 2027, cái app này mình cũng phải dùng được trên điện thoại của mình ạ. Cái này mình cũng phải dùng được trên điện thoại của cái app mình dùng được. राइट। और हम ऐसी ही टेक्नोलॉजी, जैसे वो रेलविन टेक्नोलॉजी हमारी खुद की पेटेंट टेक्नोलॉजी है, और अभी एआई सोल ये टेक्नोलॉजी भी हमारी खुद की टेक्नोलॉजी होने वाली है। तो आप इनसे अंदाजा लगा सकते हैं कि यूनिकॉर्न ब्रदर्स का जो शेयर्स है वो कितना स्ट्रांग होने वाला है। Công nghe mình vừa đã chia sẻ được hai công công nghe mình vừa bảo cái hai công nghe này là đây là chỉ mình đang làm bên Ấn Độ thôi, còn từ cái này mình cũng đánh giá được là cái công nghe của mình nó rất là ờ, phát triển, với cả không ai hiện tại không ai đang làm như thế. यस, और यही वो वजह है कि यूनिकॉर्न ब्रदर्स का जो शेयर्स है वो इंटरनेशनल मार्केट में सबसे महंगा है। Tại vì cái lý do này mình đã biết là cái share share của công ty của bạn này là đang giá giá cao nhất, हम्म। share price. हाँ, क्योंकि क्योंकि हमने सभी टेक्नोलॉजी जो यूनिकॉर्न ब्रदर्स के पोर्टफोलियो में आने वाली है, सभी टेक्नोलॉजीज का एक ही शेयर है, और सबके एडवांटेज आपको यूनिकॉर्न ब्रदर्स शेयर्स बाय करने पर मिलते हैं। Các công nghệ này là, ví dụ là mình vừa giới thiệu 2 đến 3 công nghệ, thì các công nghệ này là vào trong một cái share price là gọi là, để em xem nhé. Cái này là vào trong một cái share price, nếu mà mình mua một share price thì mình cũng phải mua cả các kiểu công nghệ mình vừa nói trên đấy, giá giá cổ phiếu giá cổ phiếu. ऑलराइट, मैं बोलना चाहूँगा कि ट्रेन इन पॉइंट्स को एक बार अपने लोगों के साथ समराइज करें, देन फिर हम बैक ऑफिस से रिलेटेड कुछ बात करने वाले हैं। क्या बोला, दोबारा बोलना सर एक बार। हाँ, मैं चाहूँगा कि ट्रेन इन पॉइंट्स को जो हमने अभी डिस्कस किए, उन पॉइंट्स को अपनी टीम के साथ वो समराइज अगर करना चाहें तो समराइज कर सकते हैं। फिर हम बैक ऑफिस से रिलेटेड कुछ बात करने वाले हैं। Vâng. Ờ, họ vừa bảo là chị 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 Chan ấy, chị Chan hay là anh Chan có thể là nói chuyện tiếp với mọi người để phiên dịch, với cả để mình tìm hiểu thêm ấy, xong rồi là sau đó mình sẽ nói chuyện tiếp tục sau. Không, hiện về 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 mình vừa nói chuyện mọi người có thể là hiểu chưa, hoặc là muốn hỏi gì không thì có thể là hỏi về em, hoặc là Dạ chị. Man ơi, Dạ. cho chị xin vài phút để chia sẻ lại với lại các cô chú anh chị em có mặt trong buổi tối ngày hôm Vâng ạ. nay. Thì lời đầu Vâng. tiên thì cho em Huyền xin thay mặt cho công ty Unicorn Brothers tại thị trường Việt Nam, thì cũng thay mặt cho em phiên dịch. Hôm nay em là buổi đầu tiên làm Vâng. việc với công ty chúng ta, cho nên là nó sẽ Vâng. có một số các cái thông tin nó chưa chưa được rõ nghĩa cho lắm. Vì vậy Vâng, là em em Huyền hiểu. sẽ thay mặt cho công ty để chia sẻ lại với các cô chú anh chị một số cái gạch đầu dòng như sau. Vâng ạ. Thì thứ nhất là công ty của chúng ta là đã được sinh nhật tròn 2 tuổi rồi, và chính thức làm việc hợp tác với thị trường Việt Nam được 1 năm rưỡi. Vâng. 1 năm 6 tháng ạ. Một năm 6 tháng đúng không ạ? Công ty đã phát triển công nghệ trên trên nhiều các quốc gia khác nhau như Mỹ, hay là đang phát triển tại Ấn Độ và một số các quốc gia khác, trong đó có thị trường Việt Nam. Công nghệ Railwin của chúng ta đang phát triển rất lớn mạnh. Công nghệ của chúng ta đang phát triển dựa trên các cơ sở hạ tầng đã có sẵn của đường sắt. Và đối với quốc gia nào thì cũng áp dụng cái công nghệ của chúng ta tương tự như nhau. Với công nghệ Railwin thì đang được thực hiện lắp đặt tại Ấn Độ như lần trước, trong cái buổi Zoom lần trước và em Huyền cũng đã chia sẻ rồi. Đó là công nghệ của chúng ta là đang được triển khai lắp đặt một tuyến đường tại Ấn Độ. Và cái công nghệ này, Railwin này của chúng ta thì nó không ảnh hưởng gì đến đường sắt khi
khi đoàn tàu đi qua. Chỉ có chờ đoàn tàu đi qua cái thì công nhân lại bắt đầu lắp đặt như bình thường, nó sẽ không liên quan gì đến là đường sắt phải dừng lại hay là tàu phải dừng lại. Đấy là một cái công nghệ rất là tuyệt vời, tái tạo lại sức gió từ đoàn tàu đi qua. Và công nghệ của chúng ta sẽ làm việc với lại các chính phủ trên các quốc gia. Nó liên quan đến tất cả các cái chính phủ khi mà hợp tác với lại công ty, hợp tác với lại đường sắt thì đây là một cái công nghệ mà liên quan đến các chính phủ, và công nghệ của chúng ta nó sẽ là một cái công nghệ lớn đối với lại các quốc gia. Thì ở đây là em Huyền sẽ chia sẻ về cái phần mà IOSO là kỷ niệm sau 25 kỷ niệm của công ty Unicon Brothers ngày càng phát triển lớn mạnh mẽ và tự hào bước sang năm thứ 3 cùng với này ISO. Đây là một cái công nghệ hoàn toàn mới về đọc cái phần mềm suy nghĩ của con người. Kỷ niệm 25 đáng chú ý niềm đam mê và sự sáng tạo tiến bộ. Unicon Brothers tiếp tục phát triển mạnh mẽ hơn với một cột mốc quan trọng được thúc đẩy bởi tầm nhìn, sự đổi mới và cống hiến. Chúng tôi tự hào bước sang năm thứ 3, chúng tôi rất tự hào, hào hứng và với tương lai hành trình phía trước. Một điểm nổi bật đặc biệt của dự án ISO sắp tới của chúng tôi với bản quyền đã hoàn thành và quá trình cấp bằng sáng chế đang được tiến hành. Điều này đánh dấu một chương trình mới, một sự đổi mới và khả năng. Và cảm ơn tất cả các bạn đã tin tưởng và ủng hộ công ty Brothers của chúng tôi. Thì đây là một cái thông tin vô cùng tuyệt vời. Như là lần trước thì chúng ta đã được nghe chính nhà sáng lập Mohit đã chia sẻ về công nghệ của chúng ta là công nghệ trí tuệ nhân tạo, đọc suy nghĩ thật ở trong con người. Và sắp tới thì nó sẽ phát hành ở trên các cái hệ điều hành của điện thoại Android hay iPhone. Thì chúng ta sẽ đón nhận cái tính năng này, về cái công nghệ, cái app mới này của công ty chúng ta. Và cũng trong cái buổi ngày hôm nay thì công ty muốn chia sẻ về cái giá trị của tất cả các cô chú anh chị em khi mà đầu tư vào công nghệ Roywin hay là đầu tư vào Unicon Brothers thì chúng ta sẽ được hưởng trên các hệ sinh thái của công ty, ví dụ như ISO mai mốt phát triển và thành công, đem về cái nguồn thu nhập lớn thì các nhà đầu tư của chúng ta đều được hưởng ở trên đó. Đó là một cái điều rất là vinh dự và tuyệt vời cho tất cả các nhà đầu tư của chúng ta. Thì em Daman có thể tiếp tục chương trình nhé. vâng ạ. भैया उन्होंने बता दिया, सारा एक्सप्लेन कर दिया जैसे अभी आपने बताया ना, जो ठीक है उनके पास आई थिंक रिटर्न में होगा तो उन्होंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया, एंड्रॉइड राइट। वगैरह का, ऐप वगैरह का सारा कुछ बता दिया सर। वेरी गुड, ठीक है। तो मैं अभी इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ मिस्टर जेम्स को। वो कुछ बैक ऑफिस के बारे में बताएंगे, स्पेशली जो इंस्टॉलमेंट्स हैं वो इतना पेंडिंग क्यों आ रहा है, स्पेशली फ्रॉम द वियतनाम। इसका आंसर हम पूछेंगे ट्रायन से, और इसके लिए जेम्स को मैं हैंड ओवर कर रहा हूँ आपके जूम, राइट दमन। Bây giờ James sẽ nói chuyện tiếp tục về về back office với cả liên quan về việc của mình ấy. Bạn ấy sẽ giới thiệu tiếp tục. ऑलराइट मिस्टर जेम्स। थैंक यू मोहित सर। आवाज नहीं आ रही सर? हाँ जी यस, सर, आज प्लीज कैरी ऑन। ओके मोहित सर, बहुत बहुत धन्यवाद मौका देने के लिए। और मोस्ट वेलकम हमारे सभी लीडर्स जो भी मीटिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। बिल्कुल दमन, इसको बताइए उनको। जी। Bạn ấy rất vui khi nào chia sẻ được với mọi người. Bạn ấy bây giờ sẽ bắt đầu nói chuyện về bạn ấy muốn nói gì. जी सर। ओके, तो मेरा नाम जेम्स है और मैं बैक ऑफिस में डील करता हूँ। और bạn ấy अभी kêu là हमारी ग्लोबली जो भी कम्युनिटी है यूनिकॉर्न ब्रदर्स की, वो सभी मैं देख रहा हूँ। तो मैं बैक ऑफिस संबंधित यहाँ भी कुछ बात करना चाहूंगा, जो कि पेमेंट इंस्टॉलमेंट जो भी बाकी है। दमन जी। जी। Bạn ấy sẽ nói chuyện tiếp tục về xem gì. Bạn ấy sẽ bạn ấy sẽ bắt đầu nói chuyện về trả thanh toán, trả góp với cả
trả góp ở bên Việt Nam, tại sao mình chưa nhận được, hiện tại đang có vấn đề nào các thứ bạn ấy sẽ chia sẻ. जी सर। ओके, तो मैं बताना चाहूंगा कि इससे भी हमारी वियतनाम कम्युनिटी की मीटिंग चल रही है। इसमें अभी मेरे पास जो बैक ऑफिस में डेटा है, उसमें हमारी वियतनाम कम्युनिटी से बहुत ही ज्यादा इंस्टॉलमेंट पेंडिंग है। जी। Bây giờ mình vừa thấy, mình vừa mình vừa học cũng ở Việt Nam thì mình thấy rất nhiều thanh toán trả góp, mình người Việt Nam mình vẫn chưa trả, mình vẫn chưa nhận được ấy, thì bạn ấy muốn nói chuyện về cái đấy, có nghĩa là ờ, trả góp thì mình vẫn chưa nhận được trả góp, vẫn chưa, cùng rất nhiều người vẫn chưa trả trả góp। जी सर। ओके, तो अभी जैसे मैं बताना चाहूंगा कि जिन्होंने एक पैकेज परचेज किया है, उनके भी कुछ इंस्टॉलमेंट्स पेंडिंग है। और कई हमारे ऐसे लीडर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं, जिन्होंने एक साथ कई पैकेज परचेज किए हैं, जिसमें उनका अभी जो मैंने काउंट किया है आज की डेट में, वो 24 महीने, मान लो किसी कस्टमर ने या फिर इन्वेस्टर ने 2 या 3 पैकेज भी परचेज किया है, तो उन्होंने एक एक या दो दो पेमेंट करके छोड़ दिया है। ऐसे देखा जाए तो 24 से 36 महीने एक लीडर या इन्वेस्टर की इंस्टॉलमेंट पेंडिंग है। जी बताएं इन्हें। Họ vừa bảo là bên Việt Nam có nhiều người ta người ta phải mua cái package ấy, người ta phải mua cái gói mà ờ, cố đặt người mua rất nhiều gói rồi nhưng mà vẫn chưa trả tiền hết, có nghĩa là trả mỗi một lần 2 lần nhưng mà người ta phải trả hàng tháng, thì người ta đầu tiên trả 1 tháng 2 tháng xong rồi là người ta vẫn chưa trả। जी हाँ, सर। ठीक है। जी सर, हाँ। ओके, तो मैं ट्रेंड जो हमारी कोर लीडर हैं वियतनाम की, मैं इनसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि जो भी इन्वेस्टर्स हैं, इनके हाँ। डाउन लाइन में या फिर जो भी जी। लीडर्स हैं, उनकी डाउन लाइन में जो भी हमारे इन्वेस्टर्स हैं, जी। उनको ट्रेस करें, फाइंड आउट करें कि किस जिसके भी इंस्टॉलमेंट पेंडिंग है, वो इस मंथ में पेमेंट करें। इन केस अगर वो पेमेंट नहीं करते हैं तो उनका पैकेज सस्पेंड हो जाएगा। जी बताइए। Ờ, Hồ vừa bảo là các người các nhà đầu tư mà trả tiền 1 2 tháng rồi nhưng mà sau đó người ta chưa trả ấy, có nghĩa là thanh toán vẫn chưa hết, chưa chưa trả tiền hết, thì nếu mà người ta không trả tiền nữa thì cái package cái người ta đã mua cái gói thì cái đấy là sẽ hủy luôn। जी जी सर। हो गया। जी सर। हाँ, और ट्रेंड से आप ये बोलिए भी, हमारे जो भी लीडर्स हैं उनसे ये बोलिए कि हमारी बैक ऑफिस की ओर से एक बार सर, चान जिनका पूरा नाम क्या है सर उनका, एक बार बताना। ट्रेंड हुए। Chan Huyền. ये À, cái chị ấy Chân Huyền ấy, mà bạn ấy làm ở quản lý về liên quan về các ờ, các nhà đầu tư ấy, là mình lấy tiền từ các nhà đầu tư thì ờ, ờ, anh ấy sẽ chia sẻ là hiện tại, với cả cũng kiểm tra là hiện tại tại sao mình vẫn chưa được tiền, người ta vẫn chưa chưa trả chưa trả thêm ấy, cũng là chưa trả hết. Daman ơi, Dạ. Daman ơi, thôi để Yên chị chia sẻ lại về Vâng. vấn đề này cho các cô chú anh chị em trong buổi Vâng. tối ngày hôm nay nhé. Vâng ạ. Thì như chào chào bạn James. Thì như cái buổi Zoom ngày hôm nay thì công ty cũng một số các cái lần Zoom trước thì công ty cũng đã đề cập về với chúng ta, tất cả các cô chú anh chị em nhà đầu tư tại thị trường Việt Nam, về những cái gói mà thanh toán của chúng ta mà Vâng. đang thanh toán ấy. Thì ở đây là với thị trường Việt Nam thì có một số các cái nhà đầu tư và một số các cái gói đang trả góp, và hiện Vâng. tại là đang trả được, ví dụ như là có những gói trả 2-3 tháng, và thời gian chúng ta là ví dụ như là các cái gói trả 20 tháng 30 tháng, nhưng chúng ta mới chỉ
thanh toán được 2-3 tháng hay 5-7 tháng thôi, vì chúng ta đã là dừng chưa thanh toán được. Vì vậy là các cái gói này của chúng ta đang bị chậm trễ. Thế nên là Vâng. nếu như mà các nhà đầu tư của chúng ta mà không tranh thủ vào thanh toán đi thì công ty sẽ khóa cái gói của chúng ta lại, coi như là Vâng. Vâng. cắt đứt cái gói của chúng Nó ta. hủy Vì luôn, vậy, nó phí, nó vì mất vậy tiền luôn à chị? Vâng. không phải là mất tiền luôn đâu em, nó sẽ tương ứng với lại số lượng cổ phần của chúng ta đã mua vào, còn là cái số còn lại thì là sẽ bị cắt chứ không phải là mất được, sẽ không mất được. Nhưng mà Vâng, cái cổ đem phần ra. tặng, cái cổ Vâng. phần tặng của chúng ta thì sẽ bị mất đấy ạ, bởi vì là khi Vâng. mà chúng ta thanh toán hết thì chúng ta mới nhận được cổ phần tặng, còn chúng ta không thanh toán hết thì chúng ta chỉ nhận được cái số lượng cổ phần theo như là chương trình bình thường và không có khuyến mại đâu. Còn nếu như chúng ta thanh toán hết thì chúng ta mới nhận được khuyến mại của cả cái gói đấy. Vì vậy các cô chú anh chị em, những ai mà đang có những cái gói mà thanh toán trả góp thì mình hãy tranh thủ vào thanh toán, khỏi là bị hủy gói hoặc cắt gói, thì cái số lượng cổ phần của chúng ta khuyến mại chúng ta không được nhận, nó rất là uổng phí. Và chúng ta bị hiểu được là cái giá trị của cổ phần của chúng ta nó phát triển nó mạnh như thế nào đối với lại công nghệ Unicorn Brother. Vâng. Rồi em tiếp tục đi. वाह। तो भैया इन्होंने वही बताया कि जैसे जो पैकेजेस वगैरह जिन लोगों ने भी अभी तक लिए हैं, तो कुछ लोगों ने स्टार्टिंग में पेमेंट करी है, उसके बाद पेमेंट उन्होंने करनी बंद कर दी है, और कुछ ऐसे लोग हैं जो अभी भी कर रहे हैं लेकिन अभी पूरी पेमेंट नहीं हुई। तो वो वही सब कुछ एक्सप्लेन कर रहे थे। ओके, और अभी आप इनसे बोलिए ट्रेंड से जी सर। कि अपनी कम्युनिटी को ये भी बोलें कि हमारे बैक ऑफिस की ओर से व्हाट्सएप पर, जिनका भी नंबर व्हाट्सएप पर है उनको व्हाट्सएप किया जा रहा है। हाँ साथ ही जो है ईमेल के थ्रू उनको बताया भी जा रहा है। और उसके बाद जब बैक ऑफिस में लॉगिन करते हैं आप, जी लॉगिन करने के बाद राइट साइड में आपका पोर्टफोलियो के साइड में जो नोटिफिकेशन होता है उसमें भी चेक करेंगे। बैक ऑफिस में जिनको जिनको हम ट्रेस कर रहे हैं उन सभी के पास ये चीजें दी जा रही हैं। वो जल्दी से जल्दी पेमेंट करें, नहीं तो फिर सस्पेंड हो जाएगा पैकेज, तो उसमें फिर हम कुछ कर नहीं सकते फिर। जी सर। ये बोलिए उनको कि अपनी लास्ट में सारी। क्या बोला सर? हाँ, एक बार बता देता हूँ आपको दोबारा। हमारी ओर से इनको व्हाट्सएप किया जा रहा है, जी ईमेल किया जा रहा है। जी साथ ही जब अपना बैक ऑफिस लॉगिन करते हैं जी तो पोर्टफोलियो के साइड में एक नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन। आइकन होता है, जी उस पर क्लिक करके भी चेक कर सकते हैं। और डेली बेसिस पे मैसेज जा रहे हैं सभी के पास। ठीक है। जी बोलिए। Các nhà đầu tư mình ngày nào cũng nhắn tin trên WhatsApp với cả nhắn tin trên mail ấy, cho mọi người đã biết là hiện tại đang như thế nào. Với cả nếu mà mình login vào cái web của mình xong rồi là bên phải cũng có một cái notification ấy, nếu mà mình bấm ra cái đấy thì mình cũng sẽ đã biết là hiện tại đang như thế nào। जी सर। हाँ, इनसे बोलिए कि अपने कम्युनिटी में सभी को एक बार बता दें, जो भी इनके डाउन में लीडर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं, कि उस पर हम्म ध्यान दें। और ये आप जानते हो कि फाइनेंशियल ईयर है हमारा, तो इसमें कोशिश करें, इन केस जिसका भी पैकेज मान लीजिए ज्यादा है, ज्यादा जी इंस्टॉलमेंट पेंडिंग है, वो तो मैक्सिमम पेमेंट करने की कोशिश करें इस महीने में। और जो पेंडिंग हाँ रहता है वो उसको नेक्स्ट मंथ में कर दें, ताकि पैकेज सस्पेंड होने से बच जाए। ठीक है। Thì họ muốn bảo là các người hiện tại đang mua gói rồi nhưng mà đang chờ chưa xử lý cái vấn đề này, vẫn đang chưa chưa động tiền hay chưa trả tiền, thì mọi người bảo lại cho các bạn ý, mọi người nhá, là thằng này trước hết thằng này là mọi người chuẩn bị để đóng tiền, thì mà mình không không hủy cái package của mình, không hủy cái gói của mình đã trả. Gì thật? Em ơi, हो गया। để Dạ Liên chị dịch cái phần này trước này. vâng. Thì như là các cô chú anh chị biết là nếu như chúng ta có các cái gói mà trả góp dở ấy, thì khi mà chúng ta vào trong văn phòng
thì sẽ hiện lên cái nút thanh toán. Ví dụ như mình trễ 1-2 tháng thì ở đấy nó sẽ có cái thanh công cụ. Ví dụ như chúng ta có thể thanh toán một cái tháng trễ của chúng ta, hoặc chúng ta có thể thanh toán hết. Ví dụ như là cái gói mà thanh toán trễ 5 tháng thì nó sẽ có nút là thanh toán cho toàn bộ 5 tháng, hoặc thanh toán toàn bộ gói, hoặc là thanh toán cho 1 tháng. Ở đấy nó sẽ có cái công cụ để cho chúng ta chọn cái tháng để chúng ta thanh toán cho cái gói của chúng ta. Và trước ngày 30 tháng 4 này, nếu như mà các gói của chúng ta không được kích hoạt một tháng nào đó của cái gói của chúng ta từ lâu đến giờ mà đang bị trễ, mà không được kích hoạt một gói nào, thì chúng ta sẽ bị cắt cái gói đấy, bị hủy cái gói đấy. Vì vậy cho nên là nếu như các cô chú anh chị mà muốn giữ cổ phần của mình mà các cái tháng mà mình thanh toán nó bị chậm trễ, ví dụ 5 tháng hay 7 tháng hay 10 tháng, thì chúng ta cố gắng vào chúng ta thanh toán 1 tháng đi để giữ cái gói này, tránh tình trạng bị hủy gói. Đấy là theo thông báo của công ty. जी सर, तो यही बताया कि जितने भी आगे आपके लोग इन्वेस्टर्स हैं और जिन लोगों ने भी पैकेज बाय करा है, वो उनको प्लीज़ इन्फॉर्म कर दीजिए कि अपना जो पैकेज है उनको रखने के लिए, और जो भी आपकी पेमेंट्स वगैरह पेंडिंग है और जो भी अभी तक पेमेंट नहीं हुई, तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा करने के लिए। ओके, ठीक है, तो इन्होंने अपनी टीम को मैसेज कन्वे कर दिए हैं। ओके, Họ muốn hỏi là mọi người đã nhắn tin cho các bạn ấy chưa? Có nghĩa là trong này, trong Zoom này cũng đã có người, nhưng mà cũng có rất nhiều người. Ngoài ra Zoom này thì mọi người đã mọi người nếu mà biết nhiều người thì chia sẻ với mọi người là như thế nhé, là mùa tiếp tục về gọi và trả tiền về gọi của mình ạ. Như là theo cái thông báo này thì các anh các chị ngồi ở trong đây sẽ về nói lại với lại các cái nhà đầu tư của mình để thông báo cho thị trường biết về cái thông tin là trong cái gói của mình ấy cho gia hạn từ nay cho đến hết ngày 30 tháng 4 để cho các nhà đầu tư có thể vào thanh toán trước khi mà bị hủy gói. Đấy. Vâng. जी सर। ओके, थैंक यू सो मच फ्रेंड एंड मोहित सर मौका देने के लिए। ओवर टू यू मोहित सर, थैंक यू सो मच। थैंक यू जेम्स। ऑल राइट, ठीक है। तो कुछ बात करें, राइट। हम ट्रेन से हम पूछेंगे कि उनको टुडे इज 14th, राइट, और सिर्फ 3 दिन बाद 17th ऑफ अप्रैल है, जिस दिन हमारा बर्थडे है। मैं चाहूँगा उस दिन आप एक छोटा गेट टुगेदर करें, राइट, और यूनिकॉर्न ब्रदर्स के बर्थडे को वो सेलिब्रेट करेंगे। Sau 3 ngày nữa là sinh nhật của mình thì mọi người cũng ờ, làm sinh nhật nhé. Xong rồi là mình sẽ ngồi và nói chuyện, và bạn ấy sẽ chia sẻ thêm trong ngày đấy, ngày 17 tháng này. Sau 3 ngày nữa là mình sẽ sinh nhật của công ty, sinh nhật của Unicorn Brother. जी सर। ठीक है। एंड यस, मैं कुछ बताना चाहूँगा मेरे एंड से, ठीक है। मेरे एंड से HITC में पूछे जाने वाले सभी क्वेश्चंस, ठीक है, और सभी डिटेल्स मैंने रेडी कर ली है, और मैं उनको अब शूट करूँगा, ईमेल करूँगा, राइट। और मैं बहुत जल्द कंफर्मेशंस करूँगा आपको कि हम कब मिलने वाले हैं वियतनाम में, राइट। एक बार HITC से क्या बताया सर? हाँ, दोबारा बताना सर। दोबारा सुनिए। जी। HITC के द्वारा भेजे गए सभी सवाल के जवाब मैंने तैयार कर लिए हैं, सभी Các thư डिटेल। hỏi HITC gửi cho họ, và họ cũng đã phát triển, cũng đã làm trả lời, cũng đã chuẩn bị trả lời của các thử hỏi đấy rồi, và chuẩn bị mình cũng sẽ sắp sang Việt Nam để nói chuyện tiếp tục về bên này. Vâng. ठीक है। Em ơi, Dạ. em hỏi lại xem là có phải là công ty đã trả lời bên Bộ Khoa học và Công nghệ không? Trả lời thư Bộ Khoa học HITC và hả Công chị? nghệ. Cái đấy là Vâng. cái đấy là cái thứ nhất. Cái vấn đề thứ hai đó là cái Zoom mà tổ chức sinh nhật của công ty vào ngày 17 thì mình có thể chuyển lịch sang ngày 19 được không? Là một.
là vấn Vâng. đề thứ hai. Và trong cái Zoom tổ chức sinh nhật như sinh nhật của công ty thì chị muốn là công ty tặng cho các khách hàng, những người tham dự vào cái buổi Zoom sinh nhật của công ty đấy một món quà. Thì em hỏi anh Mohit xem là anh có đồng ý với lại cái Có đề nghĩa là xuất của chuyển chị không? sang từ 17 đến 19 đúng không chị? Từ ngày 17 sang ngày 19। वंग भैया वो ये पूछ रहे हैं कि 17 से 19 तक चेंज कर सकते हैं हम। जो हमारा मतलब बर्थडे का प्लान था ना, उसको 17 से 19 में चेंज कर सकते हैं। हाँ, वो कभी भी आप कर सकते हैं क्योंकि पूरा मंथ ही हमारा बर्थडे मंथ है। Ờ, cái đấy là thoải mái à chị, tại vì là trong tháng này là các ngày là cũng là sinh nhật của mình, đây là tháng sinh nhật của mình thì cũng cái đấy là cũng cũng không quan trọng ấy, là 17 hay là 19 hả chị? ठीक है। तो मैं कुछ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। क्योंकि जी। इनको बोलिए कि हम RWT के अंदर तो एक्सपर्ट हो चुके हैं, राइट, लेकिन हमें लोगों को बताने के लिए हमें धीरे धीरे AI सोल भी जानना है। तो हम धीरे धीरे हम उसको जानेंगे, जिसमें से पहला फीचर मैं आपके साथ आज प्रेजेंट करने जा रहा हूँ। Về RTC thì mình bây giờ cũng đã biết rất nhiều rồi, với cả mình cũng đã làm được nhiều rồi ấy. Thì bây giờ mình sẽ nói chuyện tiếp tục về Soul, với cả bạn ấy sẽ giải thích cho mọi người một chút về Soul, về feature của Soul ấy. हम्म। ना, सोल के बारे में आप बताओगे सर? हाँ जी। और बिल्कुल। उसके बारे में मतलब हमें काफी पता चल गया है, ये बोला है फिर मैंने। कोई बात नहीं। चलो, अभी इनको मैं जो बोलूँगा, मेरी स्क्रीन दिख रही है आपको? हम्म, आप दिख रहे हो सर, स्क्रीन नहीं दिख रही। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए सर। आपको स्क्रीन जब तक नहीं दिखेगी तब तक नहीं होगा पॉसिबल। नहीं, आप तो दिख रहे हो सर, लेकिन आपकी स्क्रीन नहीं दिख रही। ऐसा, मतलब जस्ट अ मोमेंट। जी। ठीक है हाँ, अभी। दिख गई सर। वेरी गुड, फंटेस्टिक फंटेस्टिक। ठीक है, इनको हम धीरे धीरे सीखेंगे, जिसमें से मैं आज साइको मेडिकल पासपोर्ट के बारे में बताने वाला हूँ। ठीक Hôm है। nay hôm nay họ sẽ chia sẻ về Psychomedical Passport, Psychomedical hộ chiếu. AI सोल के अंदर 4 फीचर हैं। ठीक है, जिसमें से पहला है साइको मेडिकल पासपोर्ट, दूसरा डिजिटल आइडेंटिटी, तीसरा मेडिकल AI असिस्टेंट, चौथा डिजिटल ट्विंस। Trong AI Show là mình có bốn cái feature. Một, bạn ấy vừa giới thiệu cho mọi người, một là Psycho Medical Passport, hai là Digital ID, ba là Mental AI Assistant và bốn là Digital Digital Twin. Bốn cái जी। feature. Vâng. ये सिर्फ आपकी जानकारी के लिए है, राइट, जिनको आप प्रमोशंस में तो यूज़ कर सकते हो, लेकिन इस प्रोडक्ट का कोई भी अलग से कोई शेयर्स नहीं है, कोई कुछ नहीं है, राइट। लेकिन हाँ, क्योंकि हमारे पोर्टफोलियो के अंदर है, हमें पता होना चाहिए कि हमारी कंपनी यूनिकॉर्न ब्रदर्स आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में भी इस बड़े लेवल पर काम कर रही है। Đây là một đặc điểm của mình, mọi người chỉ cần biết thế thôi. Đây là không trong share price, đây là không có liên quan gì với trong share price, nhưng mà cái đấy là mình tự phát triển ra chỗ công ty chỗ mình, để mình biết là công ty này mình rất là phát triển rất là lớn. ओके, जी सर। चलिए जानते हैं। तो साइको मेड पासपोर्ट, विच मीन्स साइकोलॉजिकली और मेडिकल पासपोर्ट है, जो कि आपकी लाइफ के बारे में वो डेटा कलेक्ट करता है और साथ में आपकी मेडिकल हिस्ट्री का रिकॉर्ड भी रखता है। ये एक डिजिटल पासपोर्ट जैसा है। ये सेम आपके ट्रेवल पासपोर्ट जो होता है उस तरीके से काम करता है, राइट। लेकिन इसके साथ ही आपकी मेडिकल हिस्ट्री को भी कैरी करता है, विच मीन्स जब आप किसी कंट्री में जाते हैं तो आपकी आइडेंटिटी के साथ साथ ये मेडिकल हिस्ट्री भी उधर प्रेजेंट करता है।
Hồ chiếu này là giống kiểu hồ chiếu của mình, nhưng mà trong hồ chiếu này là mình cũng đã có một cái lịch sử của medical history, có nghĩa là ngày xưa ở trong tư thế này là mình có vấn đề gì các thứ, đây là trong cái hồ chiếu này mình cũng sẽ có cái đấy. Thì nếu mà mọi người đi đi chơi, đi du lịch trong các nước khác thì sự hỗ trợ mình cũng đã biết hết về ờ, nếu mà mình có cái hỗ trợ này thì mình cũng sẽ đã biết hết về medical history của mình, lịch sử của mình. Gì thật? Right. Okay, so a comprehensive profile of your emotionals and medical status with psychological characteristic. दमन, जी सर। ये मैंने बोला है आपको, इसको ट्रांसलेट कीजिए। A, a comprehensive profile of your emotional and mental medical state. Có nghĩa là trong này em vừa đã giải thích cho mọi người ấy, là cái hỗ trợ của mình đã sẽ biết là các ờ, medical lịch sử về medical history của mình ấy, với cả trong trong tư thế trong tâm trí, ví dụ là trong đầu có vấn đề gì các thứ thì trong này mình cũng phải biết hết. जी सर। Okay, so let's some examples, right? Anema anxiety, that is training based on recommendations, successful presentations. ये सेंटेंस बाय सेंटेंस हम पढ़ेंगे, ठीक है? जी सर। हम्म, ये वाला है। जी सर। एनी सर, हाँ, इसको एग्जैक्टली मैं कैसे ट्रांसलेट करूं सर वियतनामीज में? सर ये प्रॉब्लम है ना बिल्कुल, अच्छा, तो क्योंकि अभी मेरे अभी को के इनका लिए मतलब समझ नहीं आ रहा, तो एग्जैक्टली तो वो ट्रांसलेट करना आप समझो ना, मुश्किल हो जाएगा। हम्म, कोई बात नहीं। अभी फिर इनको बोलिए कि ट्रेन को अगर बोलिए कि हम नेक्स्ट मीटिंग में होपफुली इसको वियतनामीज में ट्रांसलेट करके आपके वो साथ। मैं कर दूंगा सर, आप ये मेरे को भेज देना, वो मैं कर दूंगा। हाँ हाँ हाँ, तो अभी के लिए फिर इनको बोलिए कि ठीक है, हम फिर आज नहीं करते, कल करते हैं। और अभी हम सैन से बात करने वाले हैं। सैन क्या बोल रहे हैं? Ờ, về về anh này bạn ấy đang chia sẻ, về anh này thì em cũng sẽ phiên dịch bằng tiếng Việt, xong rồi là gửi cho mọi người để mọi người tự hiểu để dễ hơn nhá. Xong rồi là lần sau bao giờ mình họp thì em sẽ giới thiệu liên tục về về anh này với cả cái feature bạn ấy muốn chia sẻ. Tại vì em ओके। cũng chưa đọc với cả chưa hiểu anh này chuyển sang tiếng Việt nó gọi là cái gì chính xác, gọi là cái gì thì em cũng chưa hiểu hết. जी सर। ऑलराइट, सैन, अनम्यूट योरसेल्फ। आप सैन को बोलिए अनम्यूट करने के लिए। उन्होंने Ờ, हैंड रेज किया हुआ है। Sen, bạn Sen có thể là nói chuyện. Vâng ạ. Tức là ờ, mọi người nghe rõ đúng không ạ? Vâng, em muốn nói lại một chút cái nội dung vừa rồi mà nhà sáng lập mà nói, tức là cái phần đầu tiên ý, mà cái đoạn mà nhà sáng lập đại diện nói ạ, thì có trả lời cái câu hỏi của chị Trần Huyền. Tức là nhà sáng lập nói rằng là đã đọc được email của bên HITC gửi, và anh ấy nói rằng là anh ấy sẽ có nghĩa là trả lời và cũng như chuẩn bị mọi thứ để gửi qua bên email cho HITC. Đó, đấy là cái câu mà chị hỏi. Và cái tiếp theo đó chính là cái phần giới thiệu về cái ứng dụng là AI Show. AI Show có nghĩa là giống như là mình hiểu đó chính là AI linh hồn hoặc là tâm hồn ấy ạ. Tức là nó là một cái con trợ lý AI mà phân tích dữ liệu chỉ số về bệnh án cũng như là cái tâm lý cảm xúc của mình ấy ạ, tình trạng sức khỏe y tế của mình. Giống như của y tế thì nó gọi là hộ chiếu y tế tâm hồn, hộ chiếu y tế tâm hồn nhá. Đó, đấy là ý nghĩa đúng khi được dịch ra từ AI Show. Nó là giống như một cái hộ chiếu, giống như là bình thường chúng ta đi du lịch thì có hộ chiếu, nó ghi lại cái quá trình lịch sử mà của chúng ta đi du lịch đúng không ạ, của nước nào và như thế nào. वो पासपोर्ट के बारे में बता रहे हैं पूरा।
अच्छा, तो उनको समझ में आ गया क्या? हाँ, आई थिंक उन्होंने रीड कर लिया है, आई थिंक अलग से, तो वो उसी के बारे में पूरा एक्सप्लेन कर रहे हैं कि पासपोर्ट का क्या होता है, मतलब वो Giống như डिजिटल vậy, आइडेंटिटी cái वगैरह का app सारा। này nó là một cái app ghi lại đầy đủ tất cả mọi cái lịch sử, lịch trình. आई थिंक द इंटरनेट इज स्लो डाउन, राइट? Các bạn kèm bằng kèm quá của bạn Từ San. quá Vâng. trình bệnh án cho đến cái tâm lý cảm xúc của chúng ta. Đó. Thế thì thông qua cái hộ chiếu y tế này thì ở trên đó nó sẽ cho दमन, हाँ जी उनका सर। इंटरनेट वीक था, राइट। चलिए हाँ। ठीक है, सैन को थैंक यू हमारी तरफ से कि उन्होंने कोशिश किया इसको बताने के लिए, राइट। एंड अभी मैं हुआंग से एक क्वेश्चन पूछूंगा। पहले जो Ờ, आंसर था उसको đã, ट्रांसलेट कर दीजिए। जी sir. Đã हम्म। Sen, cảm ơn Đã Sen giới thiệu về hộ chiếu và tìm hiểu thêm về hộ chiếu của mình. Bây giờ họ sẽ nói chuyện tiếp tục về किसके साथ बोलने के लिए बोला सर? हुए हुआंग, Huế. अनम्यूट योरसेल्फ। Bây giờ anh ấy sẽ nói chuyện về anh Huy Hoàng, anh Hoàng, मिस्टर हुआंग, anh प्लीज Hoàng, अनम्यूट। anh Hoàng, vâng. ऑलराइट, ठीक जी। है। हुआंग, आप कैसे हैं? जैसे लास्ट मंथ हमें पता था कि आप किसी बीमारी से चल रहे थे, कुछ आपको इश्यूज थे, अभी वो कैसे हैं? Anh ấy muốn hỏi về anh Hoàng, là thằng trước anh Hoàng đang bị ốm ấy. Thì bây giờ anh Hoàng thế nào? Anh có khỏe không? Vâng, xin chào nhà sáng lập Mơ cũng như anh chị em cổ đông Việt Nam. À, rất là cảm ơn anh Mohit có gửi lời hỏi thăm. Hiện tại sức khỏe cũng ok. Chúc cô chú anh chị em buổi tối một buổi tối an lành, sức khỏe và cùng cập nhật những cái thông tin tốt về công ty Unicoin của mình. Rồi Haman Dạ, phiên dịch hồ dạ. Đàm An nghe đó không ạ? Vâng, vâng, em nghe rõ. तो भैया वही वही कह रहे हैं कि सबको उन्होंने पहले सबको नमस्ते करी और सबको हेलो बोला, और कह रहे हैं कि अब वो पहले से काफी बेटर फील कर रहे हैं। थोड़े पीछे उनकी तबीयत खराब हो गई थी, अब वो सही है। ठीक है। ओके, दूसरा, वो जापान डेवलप कर रहे हैं क्या? जापान में कुछ उनकी कम्युनिटी डेवलप हो रही है क्या? Anh nghĩ muốn hỏi là bên Japan, anh đang nói chuyện con biến số ở bên bên số ấy, anh đang có nói chuyện tiếp tục không về về việc mình, là bên bên viết bên Japan thế nào, hiện tại thế nào anh? Các nhà đầu tư bên Japan anh cũng अ, आप ये पूछ रहे हो ना, जो जो जापान के वहां पे इन्वेस्टर्स वगैरह हैं वो कैसे कर रहे हैं, मतलब वो कैसे हाँ, हैं? मतलब क्या वो जापानीज के साथ में काम कर रहे हैं? क्या वो यूनिकॉर्न ब्रदर्स कम्युनिटी डेवलप कर रहे हैं जापान में? Hiện tại anh đang phát triển hoặc là anh đang nói chuyện bên Japan, bên nước Japan, đang nói chuyện với người Japan không anh? Ok, Anh ấy muốn hỏi nói là chung à, riêng bản thân Huy Hoàng cũng một số anh chị em thì cũng chia sẻ cổ đông không riêng gì Việt Nam mà hầu như là các nước trên thế giới thì hiện tại thì cái tài chính kinh tế cũng như là gặp rất là nhiều vấn đề, không riêng gì thị trường Việt Nam, các nước cũng vậy. Thì bất đồng về cái tài chính rất là lớn, ảnh hưởng đến à, nhất là những cái gói cô chú anh chị em đang trả góp á. Thì
đang gặp về vấn đề về tài chính, thì không riêng gì thị trường Việt Nam cũng như các nước trên thế giới. Vì vậy rất là mong công ty sẽ hiểu về cái vấn đề những cái gói trả góp của một số cô chú anh chị em đấy. Rồi ok, em phiên dịch vụ anh cái Vâng. câu này trước đã. vâng तो भैया वो ये कह रहे हैं कि अभी तो वो अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हैं और वो भी काफी लोगों से बात कर रहे हैं, लेकिन अभी जो पैकेज वगैरह लेना और इन सब चीजों के अंदर थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ रही है मतलब उनको। राइट, ठीक है। और यस एंड हम चाहते हैं कि आप एक बड़ी कम्युनिटी फॉर्म करें वियतनाम में, ना सिर्फ वो वियतनाम में बल्कि वियतनाम के जो नेबरिंग कंट्रीज हैं उधर भी। ठीक है। और आप अपना बेस्ट करिए, हम अपना बेस्ट कर रहे हैं। और जो टेक्नोलॉजीज़ हैं वो सभी के सामने हैं कि किस तरीके से प्रोग्रेस करती हैं, और हम निरंतर डेडिकेटेडली हम इस पे काम कर रहे हैं। Họ muốn bảo là bây giờ mọi người cũng cố gắng để nói chuyện tiếp tục về các bạn bè của mọi người với các cũng nói chuyện tiếp tục để phát triển công ty của mình lớn, mạnh hơn, nhanh hơn. Ờ, nói chung là như thế. Vâng, biết rồi. ऑलराइट, तो अभी मेरे पास आज और तो कुछ नहीं है। ठीक है, हम कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट सेशन आने से पहले हम आमने सामने बैठें, ऑन द टेबल हों। ठीक है, हम ऐसी आशा करते हैं। और बस आज के लिए कुछ नहीं है, तो फिर हम धन्यवाद बोलेंगे। Hiện tại hôm nay mình cũng đã chia sẻ với mọi người về ý anh muốn nói gì, mọi người cũng đã biết rồi. Xong rồi là lần sau mình sẽ nói chuyện tiếp tục là như thế nào mình phát triển được công ty mình trong nước với cả trong cũng nước khác, trong các nước để phát triển mạnh cả lớn. जी सर। ठीक है, तो मुझे आशा है कि आपकी साइड से भी कोई क्वेश्चन नहीं होगा आज के लिए। और Thì हाँ, मैं फिर थैंक यू बोलता हूँ। फिर हम बहुत जल्द मिल रहे हैं। xin chào các bạn mọi người nhé. Thì hẹn mình gặp lại sau ạ. Nếu mà muốn hỏi Ok, gì thì có thể là Đan vâng. An ơi, Dạ, em ok, cảm ơn các cô chú anh chị. Em Trần Huyền Đan đó. An dạ, em báo với lại anh Mohit là đổi cái lịch họp Zoom vào ngày 18 nhá. Tại vì ngày 19 là vâng, chị có lịch rồi. Thế với vâng, lại cái cái đề xuất mà chị thông báo là ngày 18 ấy thì là vâng, có quà cho các nhà đầu tư hay không, khách mời cho các nhà đầu tư hay là thị trường Việt Nam hay không, hay là trên thị trường toàn cầu, về cái vấn đề đó là mừng sinh nhật của công ty thì mới thu hút được các khách hàng nhà đầu tư mới. Vì vậy là anh Mohit là xem xét về cái đề xuất của chị cho cái chương trình mà vào ngày 18 mừng sinh nhật của công ty. vâng. तो सर वो यही पूछ रहे हैं कि 18 तारीख को वो फिर कर सकते हैं ना, 18 हाँ, तारीख को सेलिब्रेट और मिल सकते हैं। डेफिनेट जी सर। डेफिनेट जी सर। डेफिनेटली एंड ऑल द बेस्ट एंड हैप्पी बर्थडे यूनिकॉर्न ब्रदर्स टू ऑल। Vâng, chị được à chị, 18 là mình sẽ liên hệ tiếp tục và chia sẻ và cả sinh nhật của trong ngày 18 và cả ngày 18 mình sẽ nói chuyện tiếp tục. ठीक है दमन। जी सर, जी सर। ओके ठीक सर। है, तो बस मेरी साइड से बस लास्ट मैसेज, हैप्पी बर्थडे यूनिकॉर्न ब्रदर्स टू ऑल ऑफ यू। Chúc mừng sinh nhật Unicorn Brother cho các mọi người nhé. Mọi người vui vẻ. Yes. Xin cảm ơn nhà sáng lập, cảm ơn ban lãnh đạo công ty và cảm ơn em Daman. Trong cái buổi Zoom ngày hôm nay thì cũng thay mặt cho thị trường Việt Nam thì chị Huyền xin được gửi lời cảm ơn đến nhà sáng lập anh Mohit, Vâng, và Mohit cùng với gia đình cũng như ban lãnh đạo công ty là luôn mạnh khỏe, phát vâng, triển và đưa công nghệ Unicorn Brother ra thị trường toàn cầu nhanh hơn và sớm về với lại vâng, thị trường Việt Nam, ra mắt vâng, thị trường Việt Nam. Và chúc cho toàn thể quý cô chú anh chị em trong buổi Zoom ngày hôm nay của chúng ta cùng gia
gia đình luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc, thành công và giàu có thịnh vượng cùng Unicon Brothers. Mong rằng là sinh nhật vào ngày tổ chức vào ngày 18 tháng 4 này thì sẽ Vâng. Huyền thay mặt cho công ty sẽ mong sẽ nhận được sự có mặt của rất là đông các cô chú anh chị đối tác tại thị trường Việt Nam, chứ không giống như ngày hôm nay của chúng ta có 10 mấy người thôi, nên cảm thấy là cái buổi Zoom nó rất là buồn. Vì vậy là mong rằng ở trong đây có các anh các chị leader thì hãy chia sẻ cái buổi Zoom này và thông báo với lại bạn bè đồng nghiệp của mình vào ngày 18 là chúng ta sẽ tổ chức sinh nhật cho công ty Unicon Brothers tại thị trường Việt Nam. Các cô chú anh chị em hãy chia sẻ để cho buổi hôm đấy chúng ta có thể là số lượng của chúng ta có thể lên đến 100 hoặc hơn 100 người. Đấy là điều em Huyền mong muốn. Và cuối cùng thì xin gửi lời chào, lời chúc đại gia đình nhà mình có một giấc ngủ thật ngon. Cảm ơn. Cảm ơn। तो सर वही बोला उन्होंने कि विश एवरीबॉडी हेल्थ, गुड हेल्थ एंड विश एवरीबॉडी हैव अ वेरी प्रोडक्टिव, और यही बोला कि हम यही आशा चाहते हैं कि हमारी कंपनी आगे से आगे बहुत ज़्यादा बढ़े और उसको फले। और जी सर। ठीक है, तो ओके थैंक यू, बाय बाय, ओके बाय बाय, वाह। थैंक यू वेरी मच, बाय बाय, टेक केयर।